chào tất cả các vị. Ngày hôm nay tôi xin review sản phẩm nồi chiên không dầu Viven loại 5,5 lít mới vừa nhận từ Shopee này. Test thử sản phẩm. Liên về sẽ đặt hàng hướng dẫn còn một chuyến tàu. Nguyên bộ rất là có vẻ thích cả. Bên trên rất nhựa phủ nó nhiều người vị xem bên ngoài trắng như vậy trắng không. Bấm nút vào đẩy ra. Cái cô vẽ là inox, nó chảo những inox, đây nướng inox, cái này một inox, nhựa một lớp sừng bên nhám, rất là chắc. Bên trong bên trên là như là miếng sắt tự nhiên. Nhiều rất đơn giản, chưa thành phẩm là đến thứ ba. Nồi cao là 32,5 cm. Ba 2,5 cm.
Dài mặt này là 28, mặt này là 28. Mặt bên này là cũng 28 luôn, cao 32, dài cộng 28. Bên này cao là 9 phân, hơn 9 phân, 9 phân 2, 9,2 cm. Đây này, 9,2 cm. Cao ngang là 23 cm. Này cũng phải 3 luôn. Bên này ngày cũng 9 cm, cũng hay, ngày 26. Không biết muốn vườn gà này, test thử. Giờ gà chỉ có, video test đến sau nha. Bây giờ thì có cái chị bán nó là rửa sòng bông, nấu chanh gì đó. Giờ mình sẽ làm cái đó, mình để mình nướng trước, mình khử trước để bắt cái mùi. Bấm nút, bấm nhuồn cái này nè, bấm nhuồn. Thì nhìn nó còn hở hở. Không được liền cho lắm. Thấy cái gờ đó.